Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Lazada. Hôm nay chúng ta sẽ chơi trở lại với Rings Eating Show, ăn uống và trải nghiệm. Hôm nay mình sẽ giới thiệu em một cái lọ này. Cái này mình vừa mới xin được rồi, không biết lọ gì luôn. Mình cùng review ăn thử và trải nghiệm xem nó là cái món gì nhá. Rồi, ở đây mình có một cái lọ như này. Cũng chả biết là của Trung Quốc hay là của Hàn Quốc hay là của Nhật Bản hay là của Đài Loan nữa, toàn cái tiếng chữ Hán rồi. Đây có cái lọ này, mình đoán chắc là nó ô mai. Rồi ở phía nắp trên của nó thì có cái hàng chữ này. Ôi rồi ôi. Ở đây thì có cả tiếng Anh này, Sweet House, ngôi nhà ngọt ngào. Còn bộ này mình không biết là tiếng Trung Quốc hay là tiếng Hán hay là cái tiếng Đài Loan hay Hồng Kông, không rõ được, hay là tiếng Singapore. Rồi mặt hông chúng ta sẽ có một cái tem này, Sweet House. Và cái này thì mình dịch được cái thêm này nó là 240g. Đó. Còn đây là hoa mai, chắc là quả này chắc là quả mai hay quả mơ gì đấy. Rồi cái này chúng ta sẽ có một cái tem nữa, cũng hoàn toàn bằng tiếng Trung Quốc. Này khó dịch lắm này. Đây là các cái hàm lượng của nó này. Hết rồi. Còn đây, nhìn qua cái lọ trong này chúng ta sẽ thấy nó có những cái quả như kiểu quả nho ấy. Mình nghĩ rằng đây là quả nho anh em, nho khô. Đó, nho khô. Cổ không biết của Trung Quốc hay của Đài Loan nữa. Đây, nó có một cái nắp nhựa này, sau cái nắp nhựa này chúng ta sẽ có một cái nắp khui nhá. Chặt đấy. Rồi. Đấy, có một cái nắp nhựa như này. Và trên này thì mình sẽ có một cái giật lon giống kiểu lon Coca ấy. Và trên này thì nó có ghi là cái này nó không biết là về hạn sử dụng không. Nó ghi là 2020-415. Và là cách hướng dẫn mở lọ, tức là chúng ta sẽ giật cái lên kéo sang ngang. Rồi đó. Một chút thông tin về cái sản phẩm này. Như vậy cái trường hợp mà mình không biết thông tin về sản phẩm như này thì mình sẽ review của gì? Đó là chúng ta sẽ sử dụng một công cụ hết sức đắc lực, đó chính là sử dụng Google Dịch. Rồi, mình sẽ cài cái Google Dịch trên này. Chúng ta cùng tìm hiểu xem cái này nó là cái sản phẩm gì nhá. Rồi, mình đoán cái đầu tiên cái này nó sẽ là tiếng Trung. Mình sẽ để ngôn ngữ đây là tiếng Trung Quốc nhé. Trung Quốc, chúng ta sẽ chọn ra tiếng Trung này. Rồi, bắt đầu thử scan xem nào. Tiếp tục cho phép. Ta cùng thử xem nào. Cái này sẽ là tiếng Trung Quốc thật anh em ạ. Đây này, nó tên là JinTG. Đây cho anh em. Chúng ta sẽ có là JinTG. Nó nho khô, nho Ujin. Ui dồi, nho anh Ujin nhá. Rồi mình xem cái này là cái gì. Hồng Kông, một cái sản phẩm của Hồng Kông. Đó. Em có thể nhìn rõ trong này không? Mình sẽ một số các cái thứ này. Con cừu non. Lúc thì nho khô. Chúng ta thử xem nhé. Rất may là chúng ta có những công cụ này. Đây là cái hạn sử dụng của nó 240g. Rồi mình thử dịch cái mặt trên này xem nào. Như vậy cái này sản phẩm là của Hồng Kông anh em. Đây là một số các cái thông tin của nó về cơ sở sản xuất. Sản xuất tại Đài Loan, Hồng Kông, Nhật, Đài Loan, thành phố Jinji của Quảng Đông. Cùng có muối, chanh. Đó, nó cũng có một chút thông tin mình có thể giảm dịch được thôi. Đây là các loại chất của nó. Đây là nho khô, sản phẩm của Hồng Kông. Cái gì đấy? Để xem nào.
thật là biết ăn cái gì nó cũng phải có cái thông tin, chứ không phải là cái gì mình cũng cho vào mồm được. Và nhất là cái sản phẩm tiếng Trung Quốc như này ăn cũng phải cẩn thận một chút. Sợ nhất mấy bát China này không dịch được cái này. Rồi, nói chung lại chúng ta có một số các cái thông tin về nó là cái nho khô sản xuất tại Quảng Đông. Gì đây? Khối lượng tịnh này. Rồi, không rõ đâu, đại khái là biết là nho khô rồi, bóc ra ăn thử. Xem cái này nhá. Đây, nó có cái hộp sắt này khá là chắc thôi anh ạ, không sợ. Trong này mình thấy là không có hoạt hút ẩm đâu. Đó, nó làm hút chân không bằng cái này luôn này, bằng cái lon. Mà cái này bằng nhựa nhá. Cái nhựa này thì nó có đặc điểm là ánh sáng nó lọc qua thì nó vẫn có thể làm mốc được sản phẩm nhá, làm tăng nhiệt độ trong này. Nên cái này bảo quản cũng khá là ghê. Để vào khai thử. Đây nó sẽ thế nào. Đó. Rồi, đây là bên trong. Mùi này là mùi mứt nho anh ạ. Mùi mứt nho, không phải ô mai. Đây là quả nho. Đây là nho của Trung Quốc, nho khô. Đó. Đây là mứt nho. Đó. Trời, nhiều lắm. Chỗ này là khoảng 240g. Bây giờ mình ăn thử miếng nhé. Cái mứt nho này rất là khác cái mứt nho ở Việt Nam. Cảm nhận mình khi ăn cái mứt nho này, đầu tiên không phải nó ngọt hoàn toàn, mà nó có vị hơi mặn mặn. Nó có vị giống kiểu ô mai ấy. Ăn nó đắng đắng nữa, mà ăn trong nó cứ sạn sạn ấy, cũng như là cái vỏ hột của nó vẫn còn trong này, nhưng mà nó không bị ngọt khé như ở Việt Nam. Việt Nam là một cái mứt nho ăn nó ngọt ngọt chắc rồi. Cái này nó lai giữa ô mai và cả cái mứt nho. Ăn hơi mặn mặn, hơi ngọt ngọt, hơi đắng đắng. Ăn nó kiểu sạn sạn nữa. Mình đã ăn giống ô mai nhiều hơn. Còn quả to này. Rồi mình sẽ thử bóc đôi ra xem, cắt đôi ra xem trong nó có gì nhé. Rồi, mình sẽ cắt thử đôi quả mứt nho này, chúng ta xem nó thế nào. Không cắt được nhẹ, nó vướng. Đây này. Như vậy dưới này nó có một cái hột thôi nhỉ. Ui ôi, chắc ăn. Cái nho này nó là cái nho đen, nó còn cái hột này. Đó. Nó còn cái hột này, chúng ta phải bóc này nhé, nó không bị đắng ấy. Ăn nó sẽ bị đắng, nó ăn nó sần thật. Ui, nhiều hột lắm. Hột nữa này. À mẹ ơi. Tán hột thôi. Đây là hột nữa này. Nó là mứt nho nhưng mứt nho không bỏ hột. Ăn nó mặn mặn. Cái trắng trắng này có thể là muối hoặc có thể là đường. Đây, quả này phải to này. Ăn như kiểu mai quá. Này, hột này. Ăn này mình bỏ hột nhá. Ui mẹ, hột này. Hột to kinh khủng luôn. Đó. Đấy, ăn như mai ấy. Đây là của Hồng Kông. Ui,
trong nó hột. Đây, cái này có mấy hột nữa này. Chắc ăn nó cứ sạn sạn. Ta sẽ bỏ cái hột này đi. Một quả bé mà nó có 3 cái hột này. Còn có cái hột nữa này. 4 hột chứ phải. Còn nữa này. Đây, thì cho anh xem sẽ. Hột nó to này cơ mà. Đó. Nhưng mà ăn ngon lắm. Nó không ngọt như cái mứt nho ở Việt Nam, mà ăn nó cứ mặn mặn như của Mai ấy. Tội nhiều hột thôi. Để do cái loại nho của nó khác cái nho của Việt Nam. Cái hột rất là cứng nhé. Đây mình nghĩ mình không thể nhai đâu, nó rất là cứng. Nó cắn cả quả này ăn nó sẽ bị sạn. Có cảm giác như mình đang ăn cát vậy. Này, hộp nó to này cơ mà. Cái này sản xuất ở Quảng Đông nhá, của Trung Quốc đấy. Cái hột này, rồi. Cái ăn cũng ngon đấy, tội nó nhiều hột quá. Đây có cái hột nữa này. Trời ơi, hột. Hột cứng cái này sao nhai được. Cứng lắm, nó như kiểu có hột mới ăn được chứ. Đấy, ăn cũng ngon, bùi bùi, mặn mặn, còn ngọt, không cay đâu. Ăn có quả như kiểu quất. Cái vào vừa rồi ăn nó ra quả quất, nó có vị như kiểu quất ấy. Cái trắng trắng ở ngoài mình nghĩ là nó sẽ là cái đường hoặc là cái muối. Này, nhiều lắm. Phải ăn cái hột rồi. Đây, hộp của nó đây. Nói chung là ngon. Nhưng mà sợ mố ông Trung Quốc. Lại cái hột nữa này. Phát đầu không biết nhai cả hột ăn cứ sạn sạn. Ngon lắm. Còn ngọt và mặn dễ ăn. Nếu mà nó ngọt quá thì ăn nó rất là ngán, còn nó mặn quá thì ăn nó không thành cái này. Cái này của nó cũng rất là ngon đấy, nhưng mà nó mỗi tội nó bị hột ấy. Do cái loại nho của nó. Đây là cái nho đen của Trung Quốc ấy. Nó không như nho xanh Việt Nam, nó sẽ không có hột. Cái quả nó trong như này là không này. Đó. Trời. Ăn mình phải xé làm đôi như này. Bóc cái hột nó đi. Nó ngon. Công nhận nó làm ngon thật. Ăn sướng lắm. Ôi da. Nó quả nó cũng đều đều nhau nhá. Không có quả nào nó trội hẳn đấy đâu. Thì nó cứ đều sàn nhau cùng cỡ như này. Chắc cái quả nho mà trước khi nó sấy nó phải to từng này. Vì trong nho nó có toàn nước, nó sẽ sấy khô thì nó sẽ co lại thành như này. Phần này chỉ có phần thịt quả thôi. Ăn ngon lắm. Ngoài nó ướp với gia vị gì lạ lắm. Mà tụi hột nhiều á. Quá nhiều hột. Ăn mãi chưa hết rồi. Lại hột nữa đây. Ngon lắm. Chả biết nó có nhãn hiệu gì luôn. Đó. Và một lúc mà đây là một sỏ vì hột này. Ăn một quả nữa không? Ngon. Nó không giống cái mứt nho mà ở Việt Nam mình hay ăn đâu. Ở
Với nó mình ăn nó lại ngọt cơ, nó cũng hột. Cái này bọn nó để nguyên cả hột, ăn lại mặn mặn nữa. Vị mà ngon lắm, ăn càng thích. Mình ăn còn cuối cùng. Rồi, ngon nữa. Chắc kết thúc video rồi đây, cũng có hột này. Khát nước quá, uống nước à. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì mình vừa mới trải nghiệm một cái loại nho đến từ nhãn hiệu là Sweet House, tạm dịch đó là nho của Trung Quốc hay Hồng Kông thì mình không rõ nhãn hiệu, nuôi dịch là CZ hay San gì đấy. Một cái lon này là 240g. Ăn của nó thì cũng có những cái đặc sắc khá là riêng, như là ăn nó có vị mặn này, lai ngọt, và đặc điểm của nó là sẽ có rất là nhiều hột như này, hột rất là cứng luôn các bạn. Đấy, nếu bạn ăn cái mã như này thì lý mình phải bỏ hột nhá. Nhưng nói chung mình cảm nhận về cái này thì có lẽ là rất phù hợp với các bạn gái, các bạn sẽ rất thích này. Ăn nó giống kiểu cái vị của giống muối ô mai nhưng mà nó mặn hơn và nó có cái nói chung rất là đặc trưng của ô mai Trung Quốc. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Để thấy video hay mình các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và đặc biệt là cái này rất là khát nước nhé. Ok, xin chào và gặp lại.